Hôm qua, chúng ta đã nói về bệnh Parkinson, một căn bệnh xảy ra do chất đen ở não giữa bị thoái hóa và teo lại. Muốn cải thiện tình trạng này thì phải làm sao? Chính là phải đảo ngược sự teo lại ấy và khôi phục lại chức năng của tế bào. Vậy làm thế nào để đảo ngược sự teo của chất đen? Chủ yếu là phải cung cấp đủ dinh dưỡng và nước. Nghe thì có vẻ là hai vấn đề, nhưng thực ra theo đông y đó chỉ là một vấn đề, chính là vấn đề về tân dịch. Vì khi cơ thể có đủ nước thì việc hòa tan và hấp thụ dinh dưỡng mới đạt hiệu quả tối ưu. Nhưng con người khi đã có tuổi, các chất đen trong não chẳng khác nào đang đi lạc trong sa mạc. Trên lưng thì vác cả đống lương thực nhưng lại không có nước. Không có nước thì sao nấu ăn được? Lương thực không nấu chín được, chất đen cũng không ăn được thì đành phải chịu đói. Không chỉ đói mà còn khát, vì ở trong sa mạc nên vừa đói vừa khát, sống sao nổi. Trong điều kiện khắc nghiệt như vậy, dần dần tế bào sẽ teo lại, khô héo đi, mất khả năng làm việc và hậu quả chính là bệnh Parkinson xuất hiện. Thế nhưng nước này không phải muốn bù là bù được đâu. Gần đây mọi người cũng thấy rồi, chúng ta liên tục nói về nước, về quá trình lão hóa và các bệnh lý dặn teo. Nhiều khán giả sau khi nghe xong thì ý thức được, bắt đầu chủ động uống nhiều nước hơn. Trước kia một ngày chỉ uống 2 đến 3 cốc, giờ uống 5 cốc, 8 cốc. Nhưng nước thì chưa thấy hấp thu vào cơ thể, chỉ thấy bị phù nề. Sáng nay tôi còn nhận được mấy cuộc gọi của khán giả thắc mắc: cô Tâm ơi, sáng nay thức dậy thấy mặt mình sưng húp lên thì phải làm sao? Có người lại hỏi: cô Tâm ơi, chân em chỉ cần ấn một cái là lõm xuống như có vết hằn, em lo quá. Cũng có người hỏi: cô Tâm ơi, tối đến thì chân sưng phù lên, đi giày không vừa nữa, có phải cơ thể em đang gặp vấn đề gì nghiêm trọng không? Những khán giả này quan tâm đến vấn đề phù nề như vậy, thậm chí còn lo lắng về nó. Thực ra, xét từ góc độ sức khỏe và dưỡng sinh thì đó là một điều rất tốt. Bởi vì trong cuộc sống hàng ngày, nếu chúng ta chú ý nhiều hơn đến những chi tiết nhỏ của cơ thể thì thật sự có thể quyết định được việc chúng ta có khỏe mạnh và sống thọ hay không. Tôi nhớ trước đây từng gặp một trường hợp như thế này. Đó là một ông cụ 87 tuổi ở một làng miền núi thuộc tỉnh Lai Châu. Nơi đó khá hẻo lánh, muốn vào trong thành phố cũng vô cùng khó khăn. Bệnh viện gần nhất cũng cách vài cây số. Không chỉ điều kiện y tế thiếu thốn mà người dân ở đó nhìn chung cũng không mấy quan tâm đến sức khỏe. Ông cụ bị phù toàn thân đã nhiều năm, nhưng người nhà lại không hề để tâm, cứ để mặc ông cụ như vậy. Đến dịp lễ Tết, mọi người từ xa về. Trong số đó có vài người từng tiếp xúc với thế giới bên ngoài nhiều hơn. Thấy tình trạng của ông, họ khéo léo góp ý với con cái ông. Tình trạng của ông cụ giống như một quả bóng hơi, có vẻ không ổn, nên đưa đi bệnh viện khám thử xem sao. Thế nhưng lời khuyên đó cũng không được gia đình chú ý. Mãi đến mùa hè năm ngoái, thời tiết ngày càng nóng, ông cụ thường xuyên cảm thấy tức ngực, khó thở, chịu không nổi nữa nên mới bảo con đưa đi bệnh viện. Đến nơi vừa khám xong thì bác sĩ kết luận là suy tim nặng. Mà suy tim nặng thì vốn đã rất khó điều trị rồi, huống chi ông lại lớn tuổi, sức khỏe yếu, cộng thêm trình độ y tế ở địa phương cũng chỉ ở mức trung bình. Bác sĩ ở đó khuyên gia đình không nên tiếp tục điều trị nữa, đề nghị cho ông xuất viện. Kết quả là còn chưa kịp để gia đình đưa ra quyết định thì ông cụ đã không qua khỏi. Trước sau chưa đến vài tiếng đồng hồ là ông đã ra đi. Thực ra, nghĩ kỹ lại mà xem, nếu như tình trạng phù nề của ông cụ được gia đình chú ý sớm hơn, được điều trị, điều chỉnh kịp thời thì có lẽ đã không đến nỗi ra đi đột ngột như vậy. Ngược lại, bạn thấy đó, các khán giả của chúng ta gặp phải những tình huống tương tự thì xử lý tốt hơn. Hễ cơ thể có dấu hiệu bất thường là lập tức liên hệ với y tế ngay. Có người thì gọi trực tiếp để trao đổi, có người thì thông qua trưởng nhóm hoặc quản lý của chúng tôi để
liên hệ. Dù là hình thức nào thì cũng cho thấy ý thức chăm sóc sức khỏe của các bạn khán giả đang ngày càng nâng cao. Điều này rất đáng mừng. Tuy nhiên, chúng ta cũng nên nhìn nhận các tín hiệu cơ thể một cách lý trí, không nên quá lo lắng. Ví dụ như gần đây, có rất nhiều khán giả đột ngột bị phù nề. Sau khi tìm hiểu thì phát hiện ra phần lớn trong số đó thực ra không có vấn đề gì nghiêm trọng, chỉ đơn giản là uống quá nhiều nước, khiến cho cơ thể không kịp chuyển hóa hết nên bị ứ nước. Với trường hợp như vậy, chỉ cần dùng một số vị thuốc giúp tiêu nước là được. Chẳng hạn như mọi người có thể mua một ít bạch tuộc về pha trà uống hoặc đun lấy nước uống. Theo đông y, bạch tuộc có tác dụng tiêu nước rất tốt, giúp cho cơ thể loại bỏ phần nước dư thừa hiệu quả. Nhưng cần lưu ý, nếu muốn dùng bạch tuộc thì nhất định phải chọn đúng loại bạch tuộc chính gốc trồng ở Ninh Ba, tỉnh Chiết Giang. Điều này tôi đã từng nhấn mạnh với mọi người. Bạch tuộc Ninh Ba nấu lên uống, dù có uống một hơi đầy ly cũng không thấy bụng khó chịu hay đầy trướng, vì nó được hấp thụ rất nhanh. Còn bạch tuộc ở những nơi khác thì không được như vậy, dễ gây cảm giác đầy bụng vì nước bị giữ lại trong dạ dày. Cho nên nếu muốn dùng bạch tuộc để tiêu nước thì nhớ kỹ là phải chọn đúng loại bạch tuộc Ninh Ba chính hiệu. Ngoài bạch tuộc có tác dụng tiêu nước ra, chúng ta còn có thể sử dụng hoàng tinh được chế biến theo phương pháp phơi 9 lần, hấp 9 lần. Hoàng tinh khi ăn vào tuy không giống bạch tuộc, cũng có thể nhanh chóng loại bỏ lượng nước dư thừa trong cơ thể, nhưng lại có tác dụng giúp đưa lượng nước đó thẩm thấu vào bên trong tế bào. Mọi người thử nghĩ xem, điều này thực ra là một hiện tượng khá mâu thuẫn. Một mặt, các tế bào của chúng ta lại đang rơi vào tình trạng cực kỳ thiếu nước, đến mức không thể thực hiện được các chức năng cơ bản như sản xuất hay tổng hợp các chất dinh dưỡng mà cơ thể cần. Chính vì vậy mà nhiều người lớn tuổi phải phụ thuộc vào việc uống thêm các loại thực phẩm chức năng để duy trì nguồn dinh dưỡng cho cơ thể. Nhưng mặt khác, trong cơ thể lại có quá nhiều nước bị dư thừa mà không được sử dụng, thậm chí gây ra tình trạng phù nề, tức ngực, khó chịu. Chuyện này ví như vào cuối đời nhà Minh ở Trung Quốc vậy. Lúc đó vùng Tây Bắc xảy ra đại hạn, hơn nữa đất nước rơi vào tình trạng hạn hán nghiêm trọng. Người dân không có gì ăn, cuối cùng buộc phải nổi dậy. Triều đình cũng biết rõ những người tạo phản đó chẳng qua là vì đói quá mà đứng lên. Nếu có cơm ăn, có nước uống đủ để sống qua ngày thì họ cũng sẽ ngoan ngoãn trở lại. Nhưng vấn đề là quốc gia khi ấy cũng đã cạn kiệt tài chính. Vào thời điểm khó khăn nhất, ngân khố quốc gia chỉ còn lại đúng 100 lượng bạc. Thử nghĩ mà xem, 100 lượng bạc đem đi cứu trợ cho hàng triệu dân chạy nạn thì làm được gì? Không làm được gì cả. Bất đắc dĩ, hoàng đế Sùng Trinh phải đến bàn bạc với các quan lại, mong có thể vay được ít tiền, ít lương thực từ họ để cứu đói cho dân. Thế nhưng thật không ngờ, ngay cả lương thực trong nhà đã mốc, đã hư, họ cũng không chịu mang ra hỗ trợ triều đình cứu nạn. Cứ như thế, họ thản nhiên đứng nhìn đất nước từng bước kiệt quệ. Đến cuối cùng, bị Lý Tự Thành chiếm được kinh thành Bắc Kinh mà không tốn lấy một binh một tốt. Hoàng đế Sùng Trinh cũng vì tuyệt vọng mà treo cổ tự vẫn trên một cây cổ thụ nghiêng ngã ở đỉnh núi Môi Sơn. Hoàng đế nhà Minh thì còn khách khí với đám quan lại quyền quý ấy, chứ Lý Tự Thành thì chẳng khách sáo gì đâu. Tính ra ông ta chỉ ở lại Bắc Kinh vỏn vẹn 42 ngày, nhưng trong thời gian ngắn ngủi đó đã giết không biết bao nhiêu quan lại. Chỉ riêng số bạc trắng cướp được đã lên tới hơn 70 triệu lượng. Đó là chưa kể đến vàng bạc, châu báu và các loại kỳ trân dị bảo khác. Bạn thử nghĩ xem, nếu như những người đó chịu bỏ ra chỉ 1/10 tài sản của mình để giúp đỡ triều đình, cứu đói cho dân, thì liệu có đến mức mất nước diệt vong như vậy hay không? Cuối cùng, không chỉ tiền bạc bị cướp sạch, mà cả mạng sống của họ cũng chẳng giữ được. Sau khi Lý Tự Thành thất bại và rút lui, thật ra nhà Minh vẫn còn cơ hội để phục quốc, vì họ vẫn còn một bộ máy triều đình nguyên vẹn ở Nam Kinh. Nam Kinh và cả vùng Giang Nam khi đó
cũng chính là nơi tập trung tài phú bậc nhất cả nước. Thế nhưng những người ở đó cũng chẳng khác gì đám quyền quý ngoài Bắc Kinh, toàn là những kẻ chỉ biết thu vào mà không biết chi ra. Không ai chịu đứng ra quyên tiền, quyên lương thực, tổ chức phòng thủ thành trì. Kết quả là sau khi Lý Tự Thành cướp bóc xong Bắc Kinh, quân Thanh tiến vào thì tiếp tục càn quét toàn bộ vùng Giang Nam. Riêng tại Dương Châu, chỉ trong vỏn vẹn 10 ngày đã có hơn 800.000 người thiệt mạng, của cải bị cướp đi vô kể. Cũng từ đó, chúng ta có thể thấy một sự khác biệt rất lớn giữa triều Minh và triều Thanh. Đó là nhà Thanh chưa từng thiếu tiền. Dù đến cuối thời Thanh, họ cũng phải ký hàng loạt các hiệp ước bất bình đẳng, bồi thường một khoản khổng lồ cho các nước phương Tây. Nhưng họ vẫn không lâm vào cảnh khánh kiệt như cuối đời Minh. Mà lý do quan trọng chính là vì những gì họ vơ vét được từ nhà Minh quá lớn, nền tảng tài chính tích lũy quá dày. Vì vậy, nếu nhìn lại triều Minh dưới góc độ ngày nay, bạn nói xem, liệu triều Minh có thật sự thiếu tiền không? Không hề thiếu, chỉ là số tiền đó bị một nhóm nhỏ chiếm giữ, không đến được tay quốc gia cũng như những người dân thực sự đang cần. Và đây mới chính là nguyên nhân cốt lõi khiến nhà Minh diệt vong. Tình trạng phù nề ở người lớn tuổi của chúng ta hiện nay thực ra cũng giống với tình cảnh ấy. Rõ ràng là tế bào đang rất thiếu nước, thiếu dinh dưỡng. Thế nhưng lượng nước trong cơ thể dù có tràn lan đến đâu cũng không được đưa vào trong tế bào. Kết quả là tế bào ngày càng nghèo đói. Thậm chí có những tế bào như chất đen ở não bị teo lại mà chúng ta đã nhắc đến mấy ngày trước, ngừng hoạt động và chết đói. Biểu hiện ra bên ngoài cơ thể là gì? Là ở các dạng bệnh lý thoái hóa như bệnh Parkinson. Có những tế bào thì nổi loạn gây ra các bệnh lý như viêm teo dạ dày, viêm teo ruột, viêm teo mũi họng. Nghiêm trọng hơn thì dẫn đến xơ gan, hoại tử gan và cuối cùng kích hoạt những biến đổi ác tính, tức là ung thư. Cuối cùng thì toàn bộ cơ thể bị kéo sụp đổ. Vào thời điểm thiên hạ lâm nguy như vậy, tất nhiên phải có hiền thần xuất hiện để phò tá giang sơn xã tắc. Hoàng tinh đối với cơ thể chúng ta mà nói chính là vị hiền thần xuất hiện đúng lúc, đúng thời điểm để giúp cơ thể phục hồi và cân bằng. Chúng ta cùng phân tích đơn giản một chút về vị thuốc hoàng tinh nha. Trong cuốn bản thảo cương mục có ghi chép rằng hoàng tinh là tinh hoa của hôn thổ, tức đất mẹ. Vậy hôn thổ có đặc tính gì? 4 chữ hậu đức tải vận, nghĩa là có đức dày để gánh vác và nuôi dưỡng vạn vật trong trời đất. Chúng ta thường nói thổ là mẹ của ngũ hành, tỳ là mẹ của ngũ tạng. Thực ra cũng cùng một đạo lý, vạn vật đều sinh trưởng từ đất. Mà hoàng tinh là tinh hoa của đất mẹ, tất nhiên cũng mang trong mình đức tính đó. Cho nên khi vào cơ thể, hoàng tinh có khả năng điều hòa và quy tụ các loại dưỡng chất trong cơ thể, thậm chí có thể trấn áp những luồng khí huyết hỗn loạn, trái ngược. Tự như một người mẹ nghiêm khắc vậy, dù trong cơ thể có bao nhiêu mâu thuẫn, bao nhiêu bất ổn, khi hoàng tinh xuất hiện, mọi thứ đều trở nên quy củ, ai nấy đều ngoan ngoãn, không dám lộn xộn, như thể đang đợi mẹ dạy dỗ. Tiếp theo, hoàng tinh không chỉ mang đức nuôi dưỡng, nâng đỡ các dưỡng chất khác trong cơ thể, mà còn đi vào kinh phế. Vậy kinh phế có đặc điểm gì? Mọi người còn nhớ không? Phế thuộc kim, chủ về toàn thân chi khí, và đặc biệt là chủ về túc sát. Mọi người nếu không hiểu rõ vai trò của phế, hãy quan sát mùa thu là rõ. Mỗi khi thu đến, khắp nơi nhuộm một màu vàng óng, lá trên cây rụng xuống hết, hoa màu trong ruộng cũng được thu hoạch sạch sẽ. Cho nên phế mang một loại sát khí rất mạnh. Nói đơn giản là ai nghe theo ta, thuận theo ta thì yên ổn, còn ai không nghe, không thuận thì ta sẽ túc sát. Hai từ này rất thú vị. Sát thì ai cũng hiểu là giết, là trừng phạt. Nhưng tại sao phía trước lại thêm chữ túc?
Điều này cho chúng ta thấy rằng cái xác của Phế không phải là giết bừa bãi, mà là một sự giết chóc nghiêm túc, trang trọng, gọi là túc xác. Mọi người thử nghĩ xem thế nào là giết bừa bãi. Cách đây vài năm ở Đại Liên, có một tài xế BMW đã lái xe vào khu phố đông người, đạp ga tăng tốc, đâm chết 7-8 người trên đường. Sau đó khi cảnh sát bắt được và điều tra lại toàn bộ sự việc thì phát hiện không phải là phanh bị hỏng, cũng không phải say rượu lái xe, mà là cố ý. Nguyên nhân là vì làm ăn thua lỗ, tâm trạng bực bội nên muốn trút giận bằng cách giết người. Vậy mọi người nghĩ xem, kiểu giết người này có phải là túc xác hay không? Rõ ràng là không. Đây là giết bừa bãi. Nhưng sau đó không lâu, tin tức lại đưa rằng anh ta đã bị tuyên án tử hình. Vậy cái giết trong trường hợp này là gì? Có còn là giết bừa bãi hay không? Không phải nữa, mà là một hành động vô cùng nghiêm túc, trải qua quá trình xét xử kỹ lưỡng theo pháp luật. Vậy cái xác này chính là túc xác, giết một cách nghiêm minh, thận trọng và có đạo lý. Lấy thêm một ví dụ nữa nha. Có một câu chuyện lịch sử mà chắc ai cũng biết. Đó là cuộc tranh bá giữa Sở và Hán vào cuối thời Tần. Ngay cả trong cờ tướng hiện nay, trên bàn cờ vẫn còn ghi 4 chữ Sở Hà Hán Giới, chính là mô phỏng lại thời kỳ lịch sử đặc biệt ấy. Cuộc tranh bá giữa Sở và Hán rất thú vị. Một bên là Tây Sở bá vương Hạng Vũ. Ông có năng lực cầm quân đánh trận rất giỏi. Trong sự nghiệp diệt Tần, công lao của ông là lớn nhất, thực lực cũng mạnh nhất. Theo lý thì ông mới là người xứng đáng xưng đế lên làm thiên tử. Nhưng cuối cùng, tại sao lại bị Lưu Bang đánh bại? Chính là vì cách hành xử của hai người có một điểm khác biệt rất lớn. Đó cũng là giết. Nhưng Hạng Vũ thì hiếu sát, giết bừa bãi, còn Lưu Bang thì lại rất kiềm chế. Ví dụ như cả hai đều từng tiến vào Hàm Dương. Lưu Bang vào trước, chỉ giết vài kẻ tội ác tài trời. Còn với dân thường thì một sợi tóc cũng không động tới, nên ông được dân chúng hoan nghênh. Còn Hạng Vũ sau khi tiến vào Hàm Dương thì hoàn toàn ngược lại. Ông bắt đầu từ vua Tần đầu hàng, rồi giết từ tầng lớp quý tộc đến thường dân, cướp bóc khắp nơi. Đến lúc rút quân còn nổi lửa đốt luôn cung điện nhà Tần. Ngọn lửa ấy cháy suốt hơn 3 tháng mới tắt. Thế nên người dân ở đó đều rất căm phẫn, ai nấy đều hận ông thấu xương, chỉ mong có thể tự tay giết ông. Về sau, khi Lưu Bang dẫn theo các chư hầu vương giao chiến với Hạng Vũ, nếu chỉ nói về thực lực thật sự thì cho dù có liên minh lại cũng không phải là đối thủ của Hạng Vũ. Thế nhưng điều kỳ lạ là quân của Lưu Bang càng đánh lại càng đông, trong khi quân của Hạng Vũ thì ngược lại, chết một người làm mất một người, càng đánh lại càng ít. Không chỉ binh lính của ông ngày càng hao hụt, mà ngay cả các tướng lĩnh thân cận dưới trướng cũng lần lượt quay lưng phản bội. Cuối cùng ông thất bại thảm hại, đại quân tan rã như núi đổ, bản thân thì uất ức mà tự vẫn, kết thúc trong bi kịch. Thực ra mọi người thử nghĩ xem, lý do Lưu Bang cuối cùng có thể giành chiến thắng là vì sao? Chính là vì ông không hiếu sát, không giết người bừa bãi. Mỗi lần ông ra tay giết ai đều có lý do rõ ràng, hợp tình, hợp lý, khiến dân chúng tâm phục khẩu phục. Nhờ vậy mà ông giành được lòng dân, càng ngày càng có nhiều người tự nguyện đi theo ông. Thế lực của ông mới càng lúc càng lớn mạnh, cuối cùng mới có thể lật ngược tình thế và đánh bại Hạng Vũ. Còn Hạng Vũ thì sao? Chính vì ông giết người bừa bãi, không có chừng mực, cho nên việc ông thất bại cuối cùng cũng là điều tất yếu. Nhìn lại lịch sử mà nói, những kẻ tàn sát vô tội bừa bãi thì kết cục thường rất thê thảm. Ví dụ như Hoàng Sào, ma vương giết người thời nhà Đường, hay Trương Hiến Trung cuối đời Minh, cuối cùng đều thất bại thảm hại. Ngược lại, những người hành xử theo đạo nhân nghĩa, không giết bừa bãi, mỗi lần ra tay đều khiến dân chúng tâm phục khẩu phục,
thì thường lại là những người có thể mỉm cười sau cùng. Và chủ đề hôm nay chúng ta, phế chủ túc sát cũng giống như vậy. Tuy cũng là sát, nhưng cái túc sát của phế không phải là giết bừa, mà giống như tòa án mở phiên xét xử, dùng chính đạo để trừng phạt cái sai, xét xử công minh. Ai đáng thưởng thì thưởng, ai đáng phạt thì phạt, ai không đáng giết thì nhất quyết không giết. Còn ai đáng giết thì cũng phải giết một cách thận trọng, khiến ai nấy đều tâm phục khẩu phục, đồng thời lại mang tính răn đe. Đó chính là túc sát. Nó giống như trong phim của Trang, mỗi khi quan lớn xuất hành, hai bên đều có binh lính giơ cao bảng hiệu ghi túc kính hồi tỵ, nhằm răn đe kẻ bất chính. Những kẻ trong lòng có điều mờ ám, hành vi không đoan chính, chỉ cần thấy quan đến là vội vàng cúi đầu tránh mặt, không dám chạm mặt quan. Đó chính là sức mạnh của túc sát, một sức mạnh sát phạt đại diện cho chính đạo, dùng để trấn áp cái tà. Mà Hoàng Tinh không chỉ là tinh hoa của hung thổ, mà còn đi vào phế kinh, mang theo khí túc sát của phế kim. Nó giống như mở công đường cho cơ thể, xét xử những khí huyết nghịch loạn. Kẻ nào không nghe lời thì trị tội, kẻ nào ngoan cố thì trừ khử. Cuối cùng, khi tất cả đều ngoan ngoãn nghe theo, quy củ trở lại, thì Hoàng Tinh mới có thể chỉ huy chúng một cách suôn sẻ, ai vào vị trí nấy, thực hiện đúng chức năng vốn có của mình. Đặc biệt, Hoàng Tinh còn giúp cho thủy dịch, tức là nước, đi vào bên trong tế bào, tham gia vào quá trình vận hành của cơ thể. Khi tế bào nhận được nước, có thứ để uống, thì mới có điều kiện đầy đủ để chuyển hóa và hấp thu dinh dưỡng. Đây chính là nền tảng của việc bổ thủy sinh tăng dịch, giúp cho tế bào được bổ sung nước và sinh ra tăng dịch cần thiết cho hoạt động sống. Dựa trên nền tảng đó, chúng ta biết rằng để Hoàng Tinh có thể sử dụng hiệu quả thì cần phải trải qua quá trình chế biến công phu gọi là cửu chưng cửu sái, tức là 9 lần hấp, 9 lần phơi khô. Nhưng thực ra ngoài chưng và sái còn có một bước rất quan trọng, thường bị lược bỏ khi gọi tên, đó là bước nhuận. Chính xác là cửu nhuận, tức là ngâm tẩm bằng dịch thuốc. Cụ thể là dùng dịch rượu thuốc được ngâm từ 9 loại nấm dược liệu để tẩm ướp Hoàng Tinh đã phơi khô, giúp nó hấp thu đầy đủ dinh dưỡng từ 9 loại nấm đó. Nhờ vậy, Hoàng Tinh có được năng lực hấp thu tân dịch. Khi phản ánh lên cơ thể chúng ta, chính là giúp các tế bào đang trong trạng thái teo khô có thể chủ động hút lấy tân dịch, trở nên đầy đặn và khỏe mạnh hơn. Sau khi đã nhuận, bước tiếp theo là chưng, là đưa vào nồi hấp. Nghe thì có vẻ liên quan đến nước, nhưng thật ra trong đó còn có yếu tố hỏa, chính là dùng lửa để thúc đẩy nước phản ứng với Hoàng Tinh, khiến cho Hoàng Tinh hấp thu loại nước mang theo tính hỏa này. Và nhờ vậy, Hoàng Tinh có được khả năng bổ mệnh môn chi hỏa, tức là ngọn lửa của thận. Đối với những người bị thận dương hư, sợ lạnh, tay chân lạnh, thì Hoàng Tinh sẽ là một trợ thủ đắc lực. Không chỉ thế, khi mệnh môn chi hỏa vượng lên rồi, nó còn có thể thúc đẩy quá trình bốc hơi thận thủy, giúp sinh ra nhiều nước hơn để nuôi dưỡng toàn thân. Do đó, Hoàng Tinh sau khi đã qua cửu nhuận, cửu chưng, cửu sấy, nó còn có thể giúp cho cơ thể và tế bào được bổ sung nước và tân dịch càng nhiều, càng phong phú hơn. Đây chính là lớp đảm bảo thứ hai trong khả năng bổ thủy sinh tân dịch của Hoàng Tinh, thông qua ngọn lửa của mệnh môn để làm ấm và nuôi dưỡng toàn thân. Ngoài ra, sau khi Hoàng Tinh được hấp xong, vẫn còn phải đem đi phơi nắng. Trong quá trình phơi này, Hoàng Tinh lại hấp thu thêm quân hỏa của mặt trời, tức ngọn lửa chính khí từ thiên nhiên, để sử dụng cho bản thân. Nhờ vậy, Hoàng Tinh không chỉ có tác dụng bổ thủy sinh tân dịch, mà còn mang theo năng lực giữ gìn trung thổ, giao thông tâm thần. Trong quá trình bổ thủy sinh tân, Hoàng Tinh vừa giúp tăng cường khả năng chuyển hóa của tỳ, vừa kích hoạt hỏa khí của mệnh môn, làm cho thận thủy bốc lên được.
đồng thời thanh trừ tâm hỏa. Dưới sự dẫn dắt của phế khiến tâm hỏa đi xuống, lắng động vào thận, làm ấm thần thủy. Từ đó hình thành một vòng tuần hoàn lớn, nơi mà khí huyết có thể sinh, có thể hóa, có thể thăng, có thể giáng. Đạo gia gọi quá trình này là long hổ hồi hoàn, tức là rồng và hổ tuần hoàn tương sinh, tượng trưng cho sự cân bằng âm dương trong cơ thể. Mọi người thử nhìn xem, khi tế bào đã đủ nước, đủ tân dịch, khí huyết lại dồi dào, thì toàn bộ tế bào trong cơ thể sẽ như bừng bừng sức sống mà lao vào làm việc. Vậy thì cơ thể còn bị phù nề nữa không? Tình trạng teo cơ, suy kiệt có còn xấu đi nữa không? Chức năng cơ thể có còn suy giảm không? Tất nhiên là không. Các loại bệnh mãn tính, bệnh tuổi già liệu còn có thể xuất hiện nữa không? Nói một cách lý tưởng, con người chúng ta hoàn toàn có thể đạt được mục tiêu nghịch chuyển lão hóa, giữ mãi thanh xuân. Tất nhiên rồi, chuyện trẻ mãi không già thì là điều không thể, vì con người đâu thể đi ngược lại quy luật tự nhiên. Nhưng nếu nói đến việc kéo dài tuổi xuân thì Hoàng Tinh hoàn toàn có thể làm được. Nó có thể giúp những người 70, 80 vẫn sống khỏe như người 50, 60 tuổi. Chuyện này là hoàn toàn có thể. Mà thậm chí nếu điều kiện tốt hơn nữa, ăn uống điều độ, dùng đúng cách, thể chất phù hợp thì đạt được phong độ như tuổi 30, 40 cũng không phải là điều không tưởng. Còn nếu nói về việc sống vui vẻ, lạc quan đến 100 tuổi trở lên thì cứ nhìn lại những vị đạo gia sống lâu trong lịch sử mà xem. Hầu hết đều là nhờ vào dùng hoàng tinh. Họ có thể nhẹ nhàng đạt được điều đó. Thì chúng ta bây giờ chỉ cần cố gắng một chút, chăm sóc bản thân đúng cách, chẳng phải cũng có cơ hội đạt được điều tương tự hay sao?